Ê bà kia Give me 15. Em mấy chị đây, quần này có size S Give me 20. nha. Em mấy chị đây, áo là 65. Nếu mà set áo 65, quần 155. Còn nếu mà mua là quần cam cả set thì đi là set cam nha, gọi là set cam đậm nha. Quần là 155, áo là 65 nha. Mua nguyên cả set thì tính áo 65. New lemon pepper snapper. Con này chị nào lấy con này chị dâu dâu cam rồi xếp dâu cam thì đây áo 69 quần 99. Ai lấy con này lẻ thì ghi là quần dâu cam thôi. Ai mua quần thì comment là dâu cam, ai mua cả set thì comment là set dâu cam. Em nói chị 160. Rồi set dâu xanh. Hả? Áo 69, chúc em con này là set gấu hồng.